Muốn bôi. Đi xe trên cầu tí anh em nhá. À, anh em thấy clip của mình hay nhớ cho mình xin một like và chia sẻ anh em nhé. Thank you anh em. Xa phết đấy.
thay quần áo rồi anh em nhé. Đứng đây làm việc anh em nhé. Ok và anh em, ok anh em, và clip của mình đến đây kết thúc rồi. Hẹn gặp lại anh em ở những clip tiếp theo nha. Bye bye anh em.